Hello, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay công việc kinh doanh thì cũng chậm chậm lại một xíu. Hôm nay là có thời gian rảnh lên sóng về phương diện sửa chữa một số dòng máy laptop trên thị trường hiện nay. Thời điểm này là các học sinh vào học nên là máy rất là nhiều. Chúng ta hôm nay là trường Nguyễn có review một số máy để rồi chia sẻ với các bạn cùng tham khảo nhé.
Nào nào trong lòng rất nhớ em ơi, khi lòng chót yêu tim trong cô đơn là lúc gian dạo ngàn tin yêu. Rồi, xin chào tất cả các bạn. Mình cũng mới sửa xong con Dell E7280 thì các bạn đã thấy thì hiện tượng là cái main nó cháy rất là nặng, bởi vì là ở đây nguyên nhân cháy là cái con linh kiện cháy là con PQ2. Cái con PQ2 này thì được lấy nguồn 19V từ adapter cấp vào và ổn áp ra 3V3. Đấy, nó có tên đầy đủ là con PV2 là ổn áp ra là tên là 3.3 VDD DC in. Thì khi ổn áp ra 3V3 này, cái đường 3V3 này được cấp cho con PQ1. Đấy, cái con PQ1 này thì sẽ có có cái chức năng là gì ạ? Nhận diện điện áp ngõ vào và so sánh. Đấy, thì sẽ điều khiển khi mà đã phối hợp trở kháng phù hợp với yêu cầu hoạt động thì sẽ mở cho con PQ6 hoạt động. Thì con PQ6 hoạt động thì con PQ9 cũng sẽ hoạt động. Thì lúc đó thì đường áp 19 này mới được được chạy từ đây, được PQ9 dẫn và cung cấp ra cho PQ4 và mạch sạc phía sau hoạt động. Và con PQ1 đây nằm vị trí đây. Đấy, nguyên nhân cháy là khu vực đây ạ. Rồi mình đã đổ một cái bo này là lấy, mình cấp thẳng cuộn 19 và lấy ổn áp ra và thay thế cho con này mình không có đồ thay thế, cho nên mình sẽ đổ một cái bo rời riêng phía ngoài cho con máy Dell này. Hiện tại đã chạy đến là ok rồi, các bạn, nhiều bạn đã thấy.